Ta-da! Đây, giới thiệu các bạn, đây là món cơm chiên Dương Châu mà chị hai của mình đó vừa mới thực hiện xong. Rất hấp dẫn các bạn đúng không ạ? Rồi cái cơm thì vàng nè, có thịt heo nè, có cà rốt nè, có ớt chuông nè, rất là đẹp. Rắc tiêu lên. Giờ mình sẽ cho nó lên một xíu nước tương nữa nha. Rồi mình sẽ ăn cái món này và cho các bạn cảm nghĩ cái món này như thế nào. Cách làm thì các bạn hãy xem video trước nha, rất là dễ đúng không ạ? Rồi bây giờ mình sẽ cho một ít nước tương lên. Xin chào tất cả các đồng minh đã quay trở lại kênh Thiện Sài Gòn. Hôm nay mình có một món rất là thơm. Đây, cơm chiên Dương Châu thực hiện tại nhà nhé, ăn mới đã. Đã bỏ một ít tiêu lên trên này rồi. Giờ mình sẽ cho một ít nước tương này. Thế thôi để nó mặn á. Giờ mình sẽ ăn thử nha. Cơm đã rất vừa ăn rồi, thêm nước tương vào nó làm tăng thêm cái hương vị. Cơm nó rồi đó. Vì mình nấu á, thì mình nấu cái gạo mà nó không có nhão. Chiên cơm mà nấu gạo nhão là ăn không ngon rồi. Đó, các bạn thấy cơm nó rời hết. Cái cà rốt mình không có luộc trước, thì vậy mà khi ăn á vẫn còn cảm giác là nó giòn giòn ở trong miệng, chứ nó không có bụng. Ớt chuông vẫn còn giòn, nó rất ngon. Cái thịt ăn nó béo, thì có thịt mỡ nạc sắc nhỏ nhỏ, ăn rất ngon. Cơm á, ở phần dưới á, nó hơi bị chiên cái giòn, nó nghe gột gột này, rất là đã. Cũng lâu rồi chưa ăn cơm chiên, hôm nay ăn lại rất là ngon. Trưa nay chỉ ăn vậy thôi. Nếu mà hồi nãy làm xiên nữa, nấu thêm một cái canh nữa, bây giờ có thêm một chén canh nữa rất là tuyệt. Nhưng mà không sao, ăn vậy là được rồi. Và bạn nào mà đã trải qua cái cảm giác này sẽ hiểu cảm nhận của Thiện lúc này. Tại vì Sài Gòn đang mưa, mưa lất phất lất phất lất phất, trời đang hơi se lạnh một chút. Ăn cơm chiên rất là ngon. Hoặc là mình có thể nấu cơm nóng, cơm nóng á, ăn mắm chưng cũng rất là ngon. Nè. Mình ăn nó đụng nhiều thứ trong này, cả cà rốt này nọ, nó không thấy ngán, nó rất là ngon. Thấy không? Giòn rụm rồi. Ngon. Trưa nay bạn ăn gì? Comment dưới video cho mình biết.
rất ngon. Công nhận chị hai mình nấu cơm rất là ngon, nấu ăn rất ngon, không phải khen ngon nhưng mà thật sự như vậy. Cái này chỉ nêm qua một phát được ngay, không cần ăn thử luôn, rất là vừa, không cần cho nước tương đâu. Cái hôm nay phải dứt hai dĩa. Lẩu á. Các bạn có thể thực hiện món này theo phong cách riêng của bạn. Thực ra cái này là cơm chiên Dương Châu nhưng mà nó theo phong cách của mình rồi, nó không có đầy đủ những cái kia. Còn mà bạn thích thì nó có cả một công thức đầy đủ ấy. Chào tất cả các bạn nha, mình đang có mặt tại khu ẩm thực. Có cả một công thức đầy đủ hết cho này, trên mạng có. Nhưng mà mình nghĩ không cần phải làm giống vậy, chỉ làm những cái thực phẩm mà bạn thích. Kiểu giống như nhà mình có sẵn những cái thứ này gần nhà, mua về chế biến làm luôn, ăn ngon. Bạn thích cái gì thì bạn bỏ vào cái đó. Bạn thích trứng, chiên trứng lên sắc nhỏ nhỏ bỏ vào, hoặc là có thể đập trứng trực tiếp vào trong mày. Bạn thích đậu hũ, đậu cuông rồi đó thì bạn có thể sắc chiên bỏ mày, hoặc tùy các bạn. Thích cà chua sắc cà chua bỏ mày, thích bắp bỏ bắp, thích ăn rau gì thì bỏ vào, xào lên theo đúng công thức của bạn. Mình ăn sẽ ngon hơn rất nhiều so với việc là mình làm theo đúng một công thức mà mình có trong đó có những thứ mình không thích. Hãy sáng tạo món cơm chiên theo một cách của bạn. Rất ngon. Cảm giác ngon hơn còn hơn ngoài quán. Thật ra cái nấu ăn nó không khó. Khó ở chỗ là mình dành bao nhiêu tâm huyết cho một món ăn. Càng dành nhiều thời gian săn sóc, tỉa tót, chuẩn bị thì nó sẽ ngon. Nếu mà nêm dở thì nêm nhiều lần như mình làm đúng nó. Và thật ra mình không có nấu ăn giỏi, cũng không biết phải gọi là biết nấu ăn không, nhưng mà vẫn nấu được. Mất nhiều thời gian hơn khác, đặc biệt chế biến. Với việc mình nấu mình sẽ nêm nhiều lần. Trước khi nấu một món lạ mình sẽ tham khảo cái tay, tham khảo mày. Chị
hai chỉ lựa cái phần thịt nó có sụn hay là gì ăn sụt đạt. Mình rất là thích ăn sườn. Khi nào làm thử món sườn. Mà như chưa có làm món sườn này, sẽ làm thử món sườn. Có thể là sườn riêng men á. Sườn non kho trứng cút. Wow. Gợi ý cho Thiện nha, bạn thích món nào mình sẽ cố gắng nấu, hoặc nhà chị hai nấu. Rất là ngon. Video đến đây chắc là hết rồi, thì sẽ dừng video ở đây. Bye bye. Giờ mình đi làm thêm một chuyến nữa này, thật sự ngon. Yeah. Mọi người nhớ nhấn đăng ký kênh nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Nhấn luôn cái chuông ở gần cái nút đăng ký. Nhấn luôn cái chuông để mà khi có video mới nhất nó sẽ thông báo cho bạn. Okay. Đừng có bỏ lỡ, ổn lắm. Xem đi. Cảm ơn nha.